Sau khi phạm tội, các đối tượng đã tắm rửa sạch sẽ cho nữ sinh Cao Thị Mỹ Duyên để xóa dấu vết. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đây là một trong những lý do khiến cơ quan điều tra phải khai quật thi thể nạn nhân để khám nghiệm lại, làm rõ các dấu hiệu nghi vấn. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vụ án nữ sinh Cao Thị Mỹ Duyên, sinh năm 1997, Điện Biên, bị sát hại khi đi giao gà dù đã xảy ra hơn 2 tháng qua, đã có 9 đối tượng liên quan bị bắt và khởi tố, tuy nhiên đến hiện tại vẫn chưa thể khép lại do còn nhiều tình tiết quan trọng chưa thể làm sáng tỏ. Liên quan đến vụ án này, ngày hôm qua ngày 19 tháng 4 tại phiên họp đánh giá việc thực hiện các kiến nghị của Ủy ban Tư pháp về nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh phòng, chống xâm hại tình dục trẻ em và giải pháp trong thời gian tới, đại biểu Quốc hội đã đặt ra việc tại sao lực lượng chức năng không triển khai các biện pháp pháp luật quy định để xác định có hay không hành vi xâm hại tình dục nữ sinh Duyên mà phải khai quật tử thi mới quyết định khởi tố bổ sung đối với tội danh này. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chân dung nữ sinh Cao Thị Mỹ Duyên trả lời về vấn đề này. Theo thông tin trên báo Đất Việt, Thượng tướng Lê Quý Vương, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết việc phải khai quật thi thể nạn nhân để khám nghiệm thêm, làm rõ chi tiết nạn nhân bị hiếp dâm là bởi 3 lý do. Thứ nhất là không có nhân chứng, thứ hai là không có hiện trường, thứ ba là việc thu thập dấu vết về thân thể không đạt yêu cầu. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Cũng theo Đất Việt, sau khi phạm tội, các đối tượng đã tắm rửa sạch cho nạn nhân, do vậy khi khám nghiệm trên cơ thể nạn nhân không thu được dấu vết. Thượng tướng Lê Quý Vương, Thứ trưởng Bộ Công an, ảnh Trần Vương Lao động. Còn theo thông tin trên báo Lao động, đến thời điểm hiện tại công tác phá án vẫn còn khó khăn do các nghi can trong vụ việc không hề khai báo hoặc khai báo lòng vòng, không chính xác. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Những kẻ phạm tội liên tục thay đổi lời khai hoặc khai báo lòng vòng. Kẻ chủ mưu lại giữ quyền im lặng hoặc liên tục đưa ra thông tin không chính xác. Báo Lao động thuật lại lời Thứ trưởng Vương. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Đến thời điểm hiện nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Điện Biên đã lần lượt khởi tố, bắt tạm giam 9 đối tượng là Vương Văn Hùng, sinh năm 1984, Bùi Văn Công, sinh năm 1975, Phạm Văn Nhiệm, sinh năm 1976, Lường Văn Hùng, sinh năm 1974, Lường Văn Lã, sinh năm 1991, Phạm Văn Dũng, Cầm Văn Trương, sinh năm 1974, Bùi Thị Kim Thu, sinh năm 1975 và Vì Văn Toán, sinh năm 1982 về hành vi giết người, hiếp dâm, cướp tài sản, bắt cóc người nhằm chiếm đoạt tài sản, tàng trữ trái phép ma túy, bắt giữ người trái pháp luật và không tố giác tội phạm. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Trước đó, Cơ quan Cảnh sát điều tra, Công an tỉnh Điện Biên đã bắt giữ thêm đối tượng thứ 10 trong vụ án. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đó chính là Vì Thị Thu, sinh năm 1982, trú tại đồi 5, xã Thanh Yên, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên, vợ của Vì Văn Toán. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Thu bị bắt vì tội mua bán trái phép chất ma túy.